cưới gái nè. Hồi nhỏ quê lớn vậy đó. Bây giờ là chuẩn bị lên xe hoa rồi lấy chồng, mai mốt rồi sanh em bé giống y chang vậy nha. Cưng không? Cưng quá trời cưng luôn á, mau ghê ha. Này lúc này là hình như là 4 tuổi anh, nay 27 28 tuổi rồi, 20 mấy năm rồi á, mau quá trời luôn. Nói chung là đứa nào cũng vậy, phải lớn lên thôi, lớn khôn, lập gia đình với người ta. Thì lập gia đình thì đi xa nhưng mà cũng gần mẹ, là mỗi ngày vẫn gọi điện cho mẹ nè, rồi tâm sự các cái luôn, cái gì cũng tâm sự hết á, thì thương con nhưng mà phải chịu ở xa con. Dì là dì Tư, coi như là ở Củ Chi lên mừng đám cưới của cháu. Đây là bà ngoại, còn đây là dì ba. Dì với lại bà ngoại với lại dì ba chuẩn bị đâu hả, từ 4 giờ sáng lần đó lên là coi như là thăm đứa cháu, mà rồi đây là 8 năm mới gặp lại đó. Trời ơi, ngày hôn lễ của cháu, cả nhà không biết nói gì hết, là coi như chúc cháu hai đứa là coi như luôn luôn nắm tay nhau đi suốt cuộc đời. Every breath you take, I choose you. This is more than just a wedding. This is etched into eternity. Hôm nay là đoàn nhà trai đại diện cho chú rể đi sang để làm lễ tác hợp cho hai cháu Vũ Đan và cháu Kim Ánh. Bây giờ là đang chờ để vào gặp gỡ với nhà gái. Hôm nay mình cưới vợ cho thằng con trai của mình nè, đón về cô con dâu mà mình coi như là con gái nha. Ok, chúc hai con hạnh phúc nha. Bên nơi chúc hai cháu mình khỏe, hai cháu trọn gia đình. Cảm ơn mọi người, hát ơi tới, cảm ơn nhiều. All that we have we do, and we will. When the sky turns black and he comes back riding on the cloud, and every day and every moment, every breath we take, we'll choose you. Look into my eyes, dear. Look into my eyes, dear. 'Cause this is where it starts. This is where it starts. I'll give you my heart for my. Hôm nay là hai đoàn nhà trai cháu Vũ Đan đến để làm lễ ra mắt cho cháu Đan và cháu Kim Ánh Hà Nội. Là các gia đình, các chú. Còn bên ngoài thì có các bác. Lúc các bác thì các bác thì chúng tôi đặc biệt lúc có người ở Việt Nam, có người ở Mỹ, này cũng về là tham dự cái buổi cho cháu. Ông ngoại bà ngoại của cháu Kim Ánh, là ông ba cháu Kim Ánh là các em của ông ngoại. Đây là dượng tám của cháu Kim Ánh bên nội. Đây là hai vợ chồng Sáu là em của ba của Kim Ánh.
every moment, every breath you take. I choose you. Trước tiên, gia đình chúng tôi xin cảm ơn họ hàng bốn bên. Cảm ơn Tuyết. Rất hân hạnh được kết hôn gia với Tuyết. For coming today. I appreciate everyone coming out, whether far or near. Thank you all for coming. Thank you very much. Dạ, con xin gửi lời cảm ơn rất nhiều bà con họ hàng hai bên, ông bà ngoại, ông bà nội đã tới cùng tụi con hôm nay. Tụi con, anh Đen thì lâu rồi mới về nước, con thì đi du học và ở nước ngoài cũng đã gần được 10 năm. Nên có những cái lễ nghi ở Việt Nam con không có rành và con cũng không biết rõ. Nhưng mà con rất vui là tụi con có cơ hội về, tụi con đã có tổ chức ở Mỹ, nhưng mà con rất vui là tụi con có cơ hội về Việt Nam, tổ chức ở Việt Nam, có một tí xíu truyền thống ở Việt Nam để cho anh Đen thấy. Con rất là muốn anh Đen thấy cái truyền thống của mình ở Việt Nam như thế nào, tại vì ở Mỹ có làm như thế nào nó cũng không có ra được. Nên là con cảm ơn cô dì chú bác hai bên rất là nhiều, đường xá xa xôi. Nhà nội của anh Đen là từ Đà Nẵng vào, rồi có các bác từ Mỹ cũng về, rồi bên nội của con là quận 7, rồi bên ngoại là ở Củ Chi, là mọi người rất là thương con nên mới tới cùng tụi con hôm nay. Con trong suốt buổi lễ nếu mà có chuyện gì xảy ra mà không có vừa ý và sơ sót thì xin cô chú, ông bà, các bác hai bên tha thứ cho tụi con. Tụi con là thật đúng ra là con không có tưởng tượng được cái tiền của con, cái lễ của con ra như thế nào đâu, nhưng mà nó rất là vui. Còn vì lâu rồi con mới gặp được, gặp lại bên gia đình của con, anh Đen gặp lại bên gia đình của anh Đen. Một lần cuối thì con xin cảm ơn, rất là cảm ơn hai bên gia đình. Thời tiết nóng nực, rồi hồi nãy làm lễ đèn nắp nữa, nhưng mà đó cũng là một cái kỷ niệm. Con có nhờ anh quay phim lại để cho anh chị và các bạn của con ở bên Mỹ có thể thấy được cái truyền thống của mình bên đây như thế nào. Rất là hiếu kỳ, như áo dài mặc như thế nào, thì đó cũng là một cái điều mà con trong lòng của con rất là muốn làm từ năm ngoái. Năm nay con về được thì con rất là cảm ơn. Lá trà trong lành hát những khúc ca hương chiều quê, nghe lúa thơm tình ta. Anh sẽ xây ta một căn nhà trước sân trồng thêm rau cà, ở đằng sau mình nuôi thêm hố cá. Em tưới hoa bên bờ sông nhà, đồng đóm lung linh màn đêm yên bình. Ta dạo từng quanh đồng đóm bay thật nhanh, rồi khi hoàng hôn em và anh ta ra ngoài hiên nhìn trời mây em, cắm thêm bình hoa và thêm chút bánh trà. Ông ngoại rất là vui được nhận thấy hai con được thành duyên gia ngẫu. Dạ. Và ông ngoại chúc hai con trăm năm hạnh phúc. Con cảm ơn ông ngoại. Bà ngoại cũng chúc hai con trăm năm hạnh phúc. Rồi. Dạ, cảm ơn ông ngoại. Câu 2 chúc cho hai con Dạ. trăm năm tình viên mãn, Dạ. bạc đầu nghĩa phu thê. Wow, hay quá. Câu 7 chúc hai vợ chồng con lúc nào cũng là hạnh phúc. Dạ. Cô Diện Từ chúc hai con trăm năm hạnh phúc. Dạ, con cảm ơn Diện Từ. Dạ, ngày hôm nay là phải nói là ngày là mẹ rất là cảm động, rất là biết ơn mọi người, tất cả ông bà cha mẹ, anh chị em là
mọi người bên nội bên ngoại luôn. Và mẹ rất là mang ơn, biết ơn. Thì lặn lội đường xa, sáng sớm rồi đó có đi rồi. Thì có gì thì là mẹ cũng bỏ qua cho gia đình. Cảm ơn tất cả, chúc cho mọi người được sức khỏe và bình an. Cái là chúc tốt đẹp nhất, rồi chúc cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc, coi như là sẽ thành công mỹ mãn trong cuộc đời, chẳng điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống. Cảm ơn con. Thì Thiếm Sáu cũng chúc hai con là trăm năm hạnh phúc, có nhiều sức khỏe và thành công trong công việc. Rồi cô cũng chúc hai đứa con được nhiều sức khỏe và trăm năm hạnh phúc. Nhớ có baby sớm sớm thì cô cũng mừng nha. Thiếm Chín cũng cùng với hai em cũng chúc cho hai đứa được trăm năm hạnh phúc, và sau này công việc làm ăn phát tài để còn có thêm bé Bi, cho mẹ có thêm cháu. Cảm ơn chị Trinh. Mùng 8 hôm nay ngày vui của con thì Mùng 8 cũng chúc cho hai con được nhiều hạnh phúc, gặp nhiều may mắn, làm công việc được nhiều thành công hơn. Con cảm ơn con cảm ơn mọi Tám hôm nay. When I met Anne, I knew immediately that she was the one, because she understood the Vietnamese side of me, but also the American side, because she had studied there. And then coming here to Vietnam, I've never felt more at home. Meeting her grandparents, her family, her cousins, her aunts and uncles, they've embraced me like one of their own, and has made Vietnam my second home. My love, here I stand before you. I am yours now. From this moment on, take my hand. Only you can stop me shaking. We'll share forever. This I promise you. And when I look in your eyes, all of my life is before me. I already know I'm home. Và cùng hướng mắt về phía lối đi chính để cùng chào đón cặp đôi đẹp nhất, hạnh phúc nhất ngày hôm nay, chú rể Vũ Nam và cô dâu Kim Anh. Completely, my darling, this I promise you. My love. Về phía đại diện họ gia đình nhà trai, xin trân trọng kính mời lên sân khấu ông Nguyễn Mạnh Hùng và bà Vũ Thị Khánh Văn là song thân của chú rể. Về phía họ gia đình nhà gái, xin trân trọng kính mời lên sân khấu cậu hai của cô dâu ông Trần Văn Dầu và mẹ của cô dâu bà Trần Thị Tuyết. Cry now. This is forever. I make this vow to you. And when I look in your eyes, all of my life is before me. Oh, and I'm not running anymore, 'cause I already know I'm home. With every beat of my heart, I give you my love.
promise you. This I promise you. Oh, I promise you, promise you. This I promise you.